hướng dẫn cho các bạn cách móc cái phần quai túi hai màu như thế này, và chúng ta sẽ ờ, thắt nó như thế này ha, để chúng ta có thể là đeo chéo hoặc là đeo vai hoặc là xách tay đi được. Ở đây thì chúng ta có cái căng đơ như thế này nè các bạn, đây là chúng ta sẽ đeo chéo nè, rất là tiện luôn ha. Còn chúng ta thâu vô á, thì các bạn thâu tới đây nè, chúng ta sẽ đeo vai được. Còn thâu mà nó dài hơn nữa thì chúng ta sẽ xách tay hoặc là đeo vai cho những người mà nhỏ nhỏ con như thế này nè. Giống như mình đó các bạn, thì mình sử dụng mấy cái quai này nè rất là ngắn luôn, tại vì nó hơi thấp á. Mình hy vọng là các bạn sẽ thấy video này hữu ích nha. Nếu mà các bạn thấy thích video này cũng như là mẫu túi ốc này thì các bạn hãy cho Mimi một lượt like, một lượt comment cũng như là một cái lượt share video này, để video này có cái lượt tương tác hơn ha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc cái quai túi đi nha. Bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt nha. Chúng ta sẽ móc lên một cái dãy móc xích bằng với cái độ dài mà mình mong muốn. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc nha. Mình đã móc xong cái dãy móc xích khoảng 160 cm khi mà kéo căng ra ha các bạn. Tức là chúng ta kéo gì nè, tại vì khi mà đựng đồ nặng á, là nó sẽ giãn mà, cho nên là chúng ta phải trừ hao cái độ giãn của cái phần len sợi nha. Ở đây là các bạn thấy là nè, mình để cái thau như thế này thì nó nhiêu đây, mình kéo ra cái nó là nhiêu đây, là nó có cái phần độ giãn á, cho nên là mình làm khoảng 160, nhưng mà mình đã kéo căng rồi ha, thì nó cũng sẽ tầm khoảng độ khoảng không, nếu mà không căng là khoảng 140 á các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cắt sợi luôn nha. Chúng ta sẽ lấy cái màu vàng ra để mà chúng ta nẹp thêm một hàng mũi dời nữa. Rồi bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào cái chỗ này ha, kéo cái phần màu vàng nè. Ở đây là cái chân móc, các bạn thấy là chân móc nó hiện chữ V rất là đẹp ha. Các bạn sẽ xoay ra phía sau, nó có cái phần nhô lên nè, các bạn sẽ đâm kim vào đó nha. Chúng ta sẽ móc từ những cái phần nhô lên đó đó. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi một xích luôn đi. Rồi chúng ta sẽ đâm kim vào cái phần nhô lên ở chân móc tiếp theo, các bạn móc một mũi dời nè, kéo cái cọng này lại. Rồi những cái phần nhô lên đó là những cái mũi dời luôn nha. Chúng ta có bao nhiêu chân móc xích thì chúng ta sẽ móc bấy nhiêu mũi dời nè. Thì các bạn thấy là nó hai bên cái phần chữ V này nè, nó sẽ đi song song với nhau á. Rồi các bạn sẽ làm cho mình hết nguyên cái cọng dây này ha, là chúng ta có hai màu xanh như thế này rồi, màu xanh và màu vàng xen kẽ lẫn nhau. Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn thắt cái phần dây cột nha. May mắn quá các bạn, phần màu vàng của mình á, nó vừa tới cái chỗ phần hết luôn nè. Màu xanh thì các bạn sẽ làm thêm một cuộn nữa ha. Nó cũng xài phạm vô cái cuộn thứ hai xíu nhưng mà chúng ta phải chuẩn bị hai cuộn xanh với một cuộn vàng để mà chúng ta móc cái phần túi ốc này, nếu mà không có sử dụng cái dây đeo ha. Bây giờ các bạn sẽ canh chỉnh nó vậy nè, để cho nó thẳng sản phẩm á, nó thẳng cái cọng dây á, nó ra rõ họa tiết và nó thẳng cọng dây hơn nè. Rồi như vậy ha. Bây giờ chúng ta sẽ giấu cái phần sợi thừa này, rồi cột rút nó lại đó, rồi các bạn sẽ luồn qua luồn lại cho nó hết luôn ha. Đây các bạn, chúng ta sẽ ờ, làm xen kẽ, giấu cái phần sợi, giấu xen kẽ như vậy đó. Màu vàng thì chúng ta sẽ giấu bên phần màu vàng, màu xanh thì chúng ta giấu bên cái phần màu xanh ha. Rồi giấu tới đây thấy cũng được rồi đó. Nó cũng chắc rồi. Chúng ta sẽ cắt nha, rồi các bạn giấu những cái cọng còn lại ha. Màu xanh thì chúng ta luồn ở phần màu xanh nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc cái phần đây, cái phần nhô nào xấu nhất á. Cái phần này nó trơn nè các bạn, cái phần này nó trơn nè, cái phần này nó nhô nhô ra, nó hơi xấu á, thì chúng ta móc nó vô đây cho nó che lại ha. Đây.
và các bạn móc nó vô đó, cho nó dính cái phần này lại nè các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ luồn cái sợi này qua bên cái lỗ bên đây. Rồi giờ ha, đó. Rồi, luồn nó như vậy đi. Sau đó là chúng ta sẽ thắt cái phần quai này nha. Nè, các bạn sẽ để nó như thế này. Xong rồi các bạn sẽ đưa nó vô đây. Để này nó xa ra. Quay qua đây. Cho nó qua đây luôn nè. Rồi, các bạn sẽ luồn nó qua đây. Rồi, xong rồi đó. Rồi, ví dụ như thâu ra thâu vô nè. Đó, thâu ra nó dài. Dài như thế này để chúng ta đeo chéo. Ha, dài như vậy để đeo chéo. Rồi, rút ngắn nó lại để chúng ta đeo vai. Đó. Cái nào thì chúng ta cũng sẽ xử được hết ha. Rồi, ngắn hơn nữa nè thì nó như gì, quá im rồi đúng không các bạn. Đó, rồi giờ muốn đeo chéo thì cứ chọc ra thôi. Cái này là có trừ heo rồi đó, 160 thì nó thoải mái rồi đó. Này, cứ dịnh cái này ra đây. Rồi mình sẽ gắn những cái này vô lại ha, rồi đưa cái túi lót vô. Vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn móc thành công cái dây đeo túi vỏ như thế này ha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu móc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.